khế. Anh Điền ơi. Ồ. Tép cái khế nè. Ba Để làm món vớt bọt ở đây để vớt bọt cái ra nè. Ok. Ba nói làm món nhẹ nhẹ tay. Ủa gì vậy? Tép ram khế đúng không? Mẹ mua rồi đó. Tép rang khế nhưng mà cái này phải là tép đồng kìa. Thì tép này là tép đồng mà. Ủa cái này tép đồng đâu có bự vậy, tép đồng nó như tí như nè, chắc cha rồi lộ chắc này thì tép. Cái đó là loại nhỏ đúng không? Không dạy. Tép đồng này là nếu mà tép này thì là ăn với lại lát nữa mình ăn với bánh tráng thịt luộc luôn. Thịt luộc luôn thì nó hợp lý hơn, chứ còn nếu mà tép rang khế thì không. Tép nhỏ nhỏ chút á, nhìn lúc nhúc nó ngon, nó giống như ruốc vậy đó nhưng mà nó vang ruốc. Đó là tép đồng. Tép thôi nhỏ nhỏ vậy được không? Rồi để được sao để thôi để tuần tới đi, để tuần tới nếu mình làm thì sẽ nhờ nó nhỏ hơn vậy nữa, nhỏ lắm nhỏ luôn. hơn con này nữa hả? Nhỏ lắm luôn. Rồi thôi cái đó để mình tuần tới đi. Rồi, thôi để lát này cái này mẹ luộc đi. luộc ăn với bánh tráng. Lát để ăn chung với bánh tráng thịt luộc luôn. Rồi vậy đi. Lẽ ra hôm nay quý vị và các bạn thân mến, hôm nay là Colorman lại tiếp tục vào bếp với chuyên mục Cơm Nhà TV theo lời yêu cầu của rất đông đảo khán giả, và cảm giác rằng là Colorman thấy rằng là hình như là mọi người có vẻ thích cái chuyên mục này, mặc dù cái sự phục về của Colorman nó lại trở thành là một cái điều gì đó mà thu hút và đáng yêu. Colorman nghĩ như vậy. Tại vì tuần rồi mình làm có một tuần lễ mà cái clip Cơm Nhà TV với Cáo Hồng á, nó lên tới hơn 350.000 view rồi. Thì rồi xong rất nhiều bạn có nói ủa tuần này có nấu cơm nhà TV không, thì Colorman mới tính là làm cái món là tép rang khế, tép hay là gọi là tép xào khế gì đó, muốn nói cái gì cũng được. Nhưng mà cuối cùng là ngày hôm nay thì bà xã mình đi chợ, thành ra là chắc là ngoài chợ không có cái tép nhỏ đó, tép nhỏ xíu để có lẽ xin hẹn mọi người tuần tới hoặc tuần tới nữa. Tuần tới này thì Colorman đi công tác ở phía Bắc rồi, cho nên có lẽ là sẽ không làm được cái món này. Cho nên ngày hôm nay thì cũng có một món nữa mà Colorman cũng rất là thích, nhưng mà dự tính là không có giới thiệu. Chủ yếu trong ngày hôm nay đó là cái món thịt luộc mắm tôm đó, và rau muống. Tại vì sao? Anh đi anh nhớ quê nhà, nhớ canh rau muống, nhớ cà dầm tương. Colorman sẽ nấu một nồi canh rau muống mà mọi người đang thấy đây. Đây là canh rau muống tôm khô. Đây là món thứ nhất. Và cái món thứ hai là cái món mà bạn Hoàng Đào rất thích. Hôm nay bạn Hoàng Đào lại tiếp tục là DOP cho mình đó, và bạn Hoàng Đào rất là thích cái món thịt luộc, cho nên Colorman may mà Colorman sơ cua cái món đó dành cho bạn Hoàng Đào. Thế thì hôm nay cho nên cái vụ kia mình hơi bể chút xíu, hơi phèo chút xíu, mà nói nhỏ nói mà kiểu trách móc bả là lát nữa mệt lắm đó nha. Hôm nay bầm mình hết rồi ho rồi, mọi người nghe tiếng ho rồi đúng không? Và hôm nay mọi người thấy cái áo này được không? Áo này màu vàng, hôm trước rồi có làm 2 cái để mà Colorman vào bếp hay gì, nhưng mà nó chật quá, body nó hơi bị chật. Thôi mình sẽ đặt lại. Nếu bạn nào biết chỗ nào đặt áo thun đẹp chỉ mình nha, để mình làm lại một cái bộ áo thun mới để cho nó team của Colorman đi làm cho nó hứng thú. Với lại cái này nó hơi chật quá, hơi body mà thôi kệ, để mặc cho nó có màu sắc chút, chứ ở nhà mà mặc cái áo thun trắng mà nó áo thun mà nó màu cháo lòng nó hơi kỳ ha. Thôi bây giờ chúng ta bắt đầu. Đây Colorman trước mắt là nãy giờ cái nồi này là mình đã nấu ra, cũng mình đun nước nữa khoảng 10 phút rồi, cũng khoảng 5-10 phút rồi. Bây giờ nó nổi bọt nè. Đây, bây giờ mình sẽ vớt bọt ra. Rồi có cảm sắp hết bọt rồi, để vớt bọt luôn, vớt bọt cho nó sạch. Đây, rồi bây giờ bắt đầu. Đây là cái nồi nước bình thường. Đó, mọi người thấy cái nước rất trong. Và tôm khô. Colorman cực kỳ thích ăn những cái loại mà canh rau với tôm khô. Mọi người nhớ rồi, Colorman đã từng ăn canh cải với tôm khô đúng không? Và ngày hôm nay thì lại là tiếp tục tôm khô nữa, tại vì nó dễ, và cái tôm khô mình nó bỏ vào cái nước nó ngọt lắm. Bây giờ thì Colorman sẽ nếm thử. Đây, xem nó ngọt tới mức nào nha. Nếu mà nó chưa vừa thì mình sẽ nếm. Nó ngọt lắm, ngọt lắm luôn á. Trong đây thì Colorman nghĩ rằng là chắc tôm khô chắc cũng chỉ từng được mấy mươi gram hả mẹ? Được 100 gram không? Được nửa chén á. Nửa chén thì chắc là không tới 100 gram đâu. Vậy hả? Chỉ 50 gram tôm khô thôi mà một cái nồi nước lèo như vậy là đã rất là ngọt rồi. Đó, mọi người nhớ các anh ở nhà nếu mà chúng ta nấu đơn giản
ăn rất dễ chịu. Rồi bây giờ là còn rau muống mọi người thấy đây rồi ha. Rồi thì bây giờ Coleman cảm thấy là nó bây giờ bắt đầu mình cảm thấy nó cũng hơi nhạt nhạt chút xíu. Đây mình cho một tí xíu muối thôi, chút xíu thôi. Đó, cho nó có vị đậm đà chút xíu. Rồi xong. Và bây giờ vắt chanh. Đó. Nếu mà chỉ nấu canh chua rau muống mà canh rau muống mà nếu mình muốn giống như canh cải tôm khô thì mình không cần vắt chanh, nhưng canh rau muống là mình nên vắt chanh. Ủa có cà chua? Dạ không. Cái này nếu có cà chua, một ít cà chua nó cũng ngon lắm á. Canh sinh viên á. Rồi cái này bà xã mình gọi là canh sinh viên. Đó. Sinh viên đâu có tiền mua cà chua, có tiền mua rau muống là mừng lắm rồi. Rồi, quên, phải có cái lưới này để mình vắt hột nó đừng có bị rớt vào trong kia. Tại vì sao, khi mà cái hột mà nó rớt vào trong cái nồi nước á, thì nó sẽ dẫn đến cái việc là nó sẽ bị đắng. Đây. Rồi mình vắt tới một cái mức độ nào đó rồi mình sẽ thử xem nó đủ được chua chưa. Đó, thấy không? Đó, nấu có nồi canh mà phải tới 2 người dắt chanh. Mọi người hiểu rồi ha. Đó. Nói đùa thôi, thực ra ở nhà mình làm một mình cũng được. Bây giờ làm 2 tay luôn, có gì đâu. Ha. Rất nhanh. Đấy, vậy thôi, làm hai miếng nó sẽ rất nhanh thôi. Rồi trời dắt vô bỏ vô đây luôn, chết hại tôi gì trời. Uống đì tôi hả? Đây. Coi chừng bị cái bóng đó mẹ nha. Đừng che cái bóng ánh sáng đó. Bóng lấy luôn ánh sáng trời là luôn nó mới đẹp. Rồi đây. Đang giám sát Coleman chính là sư phụ bà xã nha. Hồi nãy cô ấy tính thả cho mình bơi luôn nhưng mà thôi mình đâu có ngu mà đi bơi một mình, đúng không? Bơi phải có nhiều người, lỡ mà có gì chuột rút hay gì. Nói chung là Coleman bơi giỏi lắm. Nhưng mà cho dù là người bơi giỏi nhất các bạn cũng biết đó. Có thể chúng ta rất giỏi nhưng luôn luôn phải có một cái người nào đó dự phòng để quan sát. Cho nên mình đi bơi cũng vậy. Có thể một số bạn chủ quan và rất nhiều người đã chết đuối là vì chủ quan. Chủ quan nghĩ mình bơi giỏi xong rồi không cần cứ nhảy xuống một mình được, không cần ai để ý hết, cuối cùng là chết đuối quan mạng. Mà chết đuối này không phải là vì sao các bạn biết không? Là vì bị chuột rút. Đó, chứ không phải là vì và không biết bơi, mà khi mà chuột rút rồi là coi như là xong phim. Rồi bây giờ nếm thử coi nó đã nước chua nó đã ổn chưa nha. Rồi cái vị nó như thế nào? Yeah, vừa. Ủa sao vô tình vậy? Giờ đủ rồi, giờ đủ. Nếu mà lát nữa có thiếu nữa thì mình để thẳng một chén chanh mình vắt vô thêm thôi. Tại vì có rất nhiều người họ không thích chua, ăn vừa phải thôi. Thì nó vừa hơi chua chút xíu là ổn ha. Mọi người nhớ, tại vì khi mình làm cho mình thì nó dễ, nhưng mà nhiều người ăn thì rất khó. Chính vì vậy cho nên là các cái quán ăn mà làm rất nhiều khách đến là thực sự là họ rất giỏi, họ mới làm được cái điều đó. Tại vì khẩu vị mà, Coleman từng chia sẻ mọi người rồi, khẩu vị mà tất cả mọi người đều sẽ khác nhau. Rồi, đây rau muống. Anh đi anh nhớ quê nhà, chắc mọi người vẫn còn nhớ rồi, cái đó là cái rau muống. Nhớ canh rau muống. Nói thật sự luôn, những người phương xa hay đặc biệt những người xa quê là sẽ rất nhớ canh rau muống. Mà để hơi nhiều quá, hơi dày quá, dài quá đúng không? đó, để cái rổ như thế này thì hơi khó thao tác một chút xíu. Rồi nó sẽ teo lại. Đúng rồi, nhiều quá. Đây. Đây mấy bó vậy mà rau muống mua sao, mua tính một ký hay sao? Tính bó vậy. Một bó hả? Đây là mấy bó rau muống? Thì cái bà ngoại mua 2 bó quá. Bà ngoại lên lầu hả? Ngoại lên lầu rồi, ngoại trốn rồi. Rồi. Chắc là 2 bó rau muống, nhưng 2 bó rau muống vậy là cũng nhiều lắm đó. Đây. Làm cho. Trời ơi, coi thường tôi hoài. Lặt rau được rồi, còn trụng rau để tôi. Cái phần khó nhất để tôi. Nói đùa chứ lặt rau là cái đoạn mà Coleman làm biếng nhất. Mang tiếng là vô bếp vậy thôi, chứ còn cái đoạn lặt rau là mệt lắm. Cho nên các anh nam ở nhà cũng vậy, kiếm mấy đứa em gái hoặc là kiếm bồ hay người yêu gì hay là vợ kêu vô em lặt rau giùm anh chút để anh nêm nếm, mình làm bộ mình lấy cái cớ đó
mình dụ, chứ thật ra lặt rau cực lắm, ngồi đau lưng, mỏi lưng, ê lưng đủ thứ hết. Rồi khi mà cái rau nó vừa xanh xanh như thế này thôi là mình tắt lửa rồi đúng không? Chứ để hồi lát nữa nó dập. Đó. Lát nữa nó dập là ăn hết ngon và nó hết giòn. Đó, khi mà rau xanh đây mọi người nhìn thấy Coleman luộc rau đâu có dở đâu, xanh lè luôn chứ bộ, thấy không? Như vậy là vừa rồi, để lát chút xíu rồi nó xong. Múc ra tô luôn hả? Múc ra cái tô nào? Tô này luôn hả? Rồi ok, vậy thì cho cái tô ra tô luôn. Nhưng mà ra tô nó có nguội không? Rồi trong khi đó thì bên đây là Coleman đang để cho cái nồi nó đang luộc thịt nha. Rồi bây giờ thì thôi mình vớt ra đây trước đi. Đây. Yeah. Wow, xanh lét luôn. Đó. Rau xanh nha, mọi người nhớ là luộc mà giữ xanh chứ không phải là mình thấy nó không đủ xanh rồi mình kiếm màu xanh mình bỏ vô nha. Cái đó là thất bại, đó là nguy hiểm lắm đó. Rồi đây. Oh yes. Rồi. Bây giờ thì nó sẽ múc nước. Đúng ra là giờ mình có đây múc nước. Rồi tôm khô thấy vậy mà cũng hơi bị ít đấy. Hôm sau mình sẽ ráng làm thợ lặn. Đó, ngày xưa đi học mọi người giờ vẫn nhớ là cơm canh sinh viên nữa không? Lặn hoài không thấy con tôm, bây giờ là tôm này nhiều lắm rồi. Đó, đẹp lắm chứ bộ đâu có đến nổi đâu. Đúng là thợ lặn vớt là có 2 con không biết vớt nào luôn cho đủ nè. Sao? Đó. Xong rồi lát mẹ thảy vài lát ớt lên nữa nhìn nó sẽ bá đạo ngay. Rồi ok. Rồi giờ má mì đây món thứ nhất đã hoàn thành xuất sắc. Ánh sáng từ cả hai phía, vừa có ánh sáng xăm lông mày cộng với ánh sáng trời. Cuối cùng đây, nhớ canh rau muống là vậy nè. Đó, các chị ơi, các anh ấy, không có thèm cao lương mỹ vị gì đâu, chỉ cần một bát canh rau muống thôi. Mọi người nhớ nha, anh đi anh nhớ quê nhà, nhớ canh rau muống, nhớ cà dầm tương. Lát nữa cà dầm tương ở đâu thì con men sẽ tìm tí. Một tô canh rau muống là các chị sẽ không thể bỏ các anh đi được, các anh không thể bỏ các chị đi được. Rồi mọi người nhớ nha. Nói nhiều quá rồi chừng răng nước miếng tùm lum, khán giả nhắc nhở nữa. Rồi như vậy là món đầu tiên đã xong, bây giờ mình bắt đầu với cái món thứ hai. Đây là cái món mà Coleman nói đó. Cuối cùng cái món mình tính là dự phòng thì hóa ra là đây, thịt luộc. Thật ra thì hôm nay là chắc cũng chỉ có vài người thôi, tức là Coleman, bà xã, rồi hôm nay là có bạn anh Quân nữa, để đồng chí bạn Quân đấy, Điền Quân đó, con trai Coleman đó. Hôm nay là khách mời đặc biệt nhưng mà lại là khách mời bất đắc dĩ, bởi vì bạn này bạn không có thích Coleman review. Quên để thử. Một trong những cái đoạn quan trọng là phải thử thêm lại miếng thịt nó chín chưa, nó mềm chưa, bằng cách là mình lấy cái đũa vào đây, rồi mềm rồi, chín rồi. Ồ rồi, quá được, nó không có đỏ. Đúng rồi ok. Mọi người nhớ hai cái cách để thử thịt theo như là các sư phụ dạy, sư phụ ngoại và sư phụ vợ dạy là thọt cái đũa vô mà thấy nó lủng, nó chưa lủng, cái này để thêm đây, cái này nó sẽ lủng. Ồ đấy, cái này không phải là do ấy đâu đây. Đó, nó không có lòi cái... Đây vấn đề không phải là nó không chín mà là vì Coleman yếu ha. Coleman rất là yếu đuối, cầm cái đũa thọt vô cái miếng thịt mà cũng không xong nữa, mà thật ra là chín rồi. Mọi người nhìn thấy nghe. Đây món thứ hai đã xem như đã hoàn thành, nhưng mà cái phần lát nữa, cái phần quan trọng nữa phải cắt làm sao cho nó mỏng vừa phải hấp dẫn, để một mình cuốn bánh tráng cũng được, hai là mình ăn cơm chấm với mắm tôm cùng với cà pháo đó, cà dầm tương nhưng mà mình không có tương, mình chơi tôm mắm mắm tôm rồi. Vậy xong hả mẹ? Yes. Rồi thôi bây giờ đi ha. rồi mình ra ngoài kia mình làm một trong những cái công đoạn khó nữa, đó là cắt thịt. Đó, luộc thịt nãy giờ có người bỏ vô trước rồi, mình chỉ cần đứng chờ một chút rồi mình ghim vô mình thử coi chín hay chưa. Rồi bây giờ nghe
Tên đâu đi ra xong mình quay luôn cái đèn qua luôn đi. Tên đó mọi người đâu có biết cái nghề của Holoman đâu phải không, ngày xưa là cầm đèn, chuyên gia cầm đèn đó, cầm đèn riết mà giờ lên làm chủ luôn đó nha. Cho nên mấy bạn trẻ đó nha, đừng có lười ha, lúc nào cũng nói ủa sao thấy chân này rồi, ok rồi đây thấy chưa, cầm đèn một phải viết lắc nữa rồi buổi sáng rồi ha. Đó, muốn làm lớn là phải làm từ những việc nhỏ bé nhất đó. Muốn làm đạo diễn thì phải làm, muốn làm đạo diễn hình thì phải làm, muốn làm đạo diễn phải làm đạo diễn hình, muốn làm đạo diễn hình thì phải biết quay phim, muốn làm được quay phim thì phải biết phụ quay, muốn làm được phụ quay thì phải biết cầm đèn đó. Holoman nó xuất phát từ như vậy, sự nghiệp của mình bắt đầu từ như thế. Rồi bây giờ hôm nay là chỗ ngồi mình sẽ ở đây, có bóp rồi. Rồi đây cái đoạn này thấy vậy chứ không đơn giản, cắt làm sao đây, đây nghĩ sư phụ hướng dẫn. Chết tôi rồi, cái đoạn này coi như bể nha. Không, coi chừng bể xô. Thôi để mình kiếm cái miếng nào, nó đây cái miếng này thích này, không phải miếng nào nó đẹp đẹp đây, cuốn cho dễ này. Tại khoái sụn, có bán khoái sụn. Ôi nào nóng quá. Mang lật lại đi. Rồi, cũng nóng luôn. Nè mọi người thấy cái tay Holoman không? Đó, cái tay là phải đúng bài như vậy nha, chứ không phải cái tay cầm như vậy là sai. Nha. Biết sao mình biết không? Tại mình thấy cái tay của ông Martin Giang ngày xưa là vậy đó. Rồi mỏng như tờ lá lúa luôn. Trời ơi mỏng quá, ngon quá. Đấy. Hoàng Đào đã tăng cường thêm hiệu ứng âm thanh. Mỏng quá. Dày lên chút. Dày quá. Nhưng mà nó sẽ không sao cả. Đừng lo, đừng có nóng. Giống như mình lái xe vậy đó các bạn. Khi mà các bạn làm tài xế thì các bạn ngồi kế bên hông tài xế thì các bạn sẽ luôn luôn sợ là mình cảm giác là mọi thứ nó đến gần lắm, mình sợ. Thì ở đây cũng vậy đó. Khi mà sư phụ ngồi bên cơ bản là chúng ta phải cần một con dao. Nếu các bạn nào có con dao nào bén thì bén, tặng Holoman như làm kỷ niệm nha. Nhất là các bạn nào mà có biết làm bếp đó, quan trọng nhất của người đầu bếp là con dao. Với lại nãy giờ đó mình cầm sai thế, cầm vậy nó mới chắc nè. Rồi nếu mà các bạn thấy có màu đỏ nó chảy xuống là mình biết lại nha. Đây, đó cắt các cục thịt mấy giờ mấy phút đồng hồ rồi. Trời ơi, cắt cục thịt mà tót một hồi hột luôn á. Đó, nó ngon mà. Cắt dày thì nó dễ lắm, cắt làm sao cho nó mỏng mới khó chịu. Nó văng cái miếng này ra rồi. Rồi, thôi cái miếng này nó chỉ còn mỡ thịt nạc quá không ngon. Thịt luộc là luôn luôn phải có dính miếng da nha các bạn, đúng không? Rồi thôi, ok. Rồi thôi vào làm luôn, sao cả. Mẻ đầu tiên đưa xuống làm sao cái dĩa cho nó hấp dẫn. Nó phải đẹp đẹp như nè, nhìn nó mới hấp dẫn mày ơi. Trời ơi để cho nó hết đẹp rồi. Cơm sao? Đó, phải gom nó sao để nhìn thấy cái dĩa nó mới hấp dẫn ha. Rồi thôi lát mình gom lại đi. Rồi đây, một cái. Tiếp tục. Bây giờ mình kiếm cái miếng nào mà nó có da nhìn hấp dẫn một chút. Đây, miếng này hy vọng lần thứ hai chúng ta sẽ làm tốt hơn lần thứ nhất. Rồi. Đây cứ dao rộng lên chút. Yes. Đó. Ôi cuốn dày ăn lát cuốn bánh tráng ăn mới đã. Cái gì vậy? Cái đồ ngoài á, ba thấy cảm giác nó lục quá thì ba mày. Không, mình cắt hết cái này là xong rồi.
Đó. Ô, cái lần 2 có vẻ nó đều tay hơn nha. Bà con cô bác thấy không? Đó. Trăm hay không bằng tay quen. Đó, ông bà mình đã nói rồi. Đó, thấy có vẻ bắt đầu tươi hơn, hấp dẫn hơn. Thấy chưa, mới nội mà cắt thịt không là mà đã muốn bệnh rồi, chứ đừng gì mà nói. Ôi ôi, ai cũng nói món thịt luộc thịt luộc mắm tôm dễ lắm. Đó. Dễ đâu mà dễ. Không có việc gì khó, nhưng mà cũng không có việc gì dễ cả. Có độ hồi. Đây. Chưa đứng dịch là thấy độ hồi. Miếng thịt nạc ra đi, đó, làm những miếng thịt mỡ này có bộ dễ hơn. Đó, bà xã mình cứ lo mình cẩn thận hoài nè, thấy không? Gồng quá. Rồi chuyển qua lại. Có đâu, người ta sắc kỹ thuật lắm, ta kê vậy là ta chuẩn bị rồi. Đây, mình miếng cuối cùng đẹp quá. Sau khi cắt hết 2 cục thịt, hết nửa cái thịt rồi thì mới ra được những lát tương đối là coi được. Coleman biết luôn á, rất nhiều bạn là thích coi cái cảnh là Coleman làm cơm nhà tivi, vì là thấy Coleman là giống như là đang thi đấu vậy đó, đúng không? Giống như thử thách vậy đó. Mọi người nhìn thích nhìn thấy Coleman bối rối đúng không? Nên xúi tôi làm này hoài đúng không? Rồi thôi đấy, tạm thời. Như thế này là Coleman đã nghĩ đã đủ rồi, nhưng mà bây giờ làm sao? Rồi đấy. Để người ta làm. Người ta làm nó sẽ rất đẹp, từ từ. Đó. Phần trình bày tương đối ổn. Để thêm vầy nữa. Để thêm những cái miếng đẹp lên trên để nó show hàng ra. Đó, còn những miếng xấu mình giấu ở bên dưới, nhét nó xuống dưới. Đó, miếng xấu mình nhét xuống dưới. Đây, miếng đẹp mình để lên trên đó. Rồi tiếp tục những miếng nào đẹp là chú sẽ cho các con xuất hiện nha. Các hoa hậu xuất hiện nha. Còn các em mà vòng ngoài thì thôi nha, tụi con ha. Đây. Rồi đó. Nhìn tại vì cái thịt luộc này nó phải đó, các cái miếng này nó nhìn bên ngoài nó phải hấp dẫn. Đấy, thấy chưa? Đó. Thôi, nó sai nhưng mà thấy đẹp. Ok. Rồi. Thôi, mình làm thêm vài miếng để mình decor cho nó đẹp. Đằng nào cũng thế rồi. Đó. Tiếp tục. Kỳ công lắm. Rồi. Đừng gấp nha. Rồi thôi đừng mạo hiểm, nguy hiểm lắm. Đẳng cấp của mình có hạn. Đấy. Mọi người có nghe hơi thở của Coleman không? Thở hồng hộc đó, giống như đang đẩy tạ vậy đó. Trời ơi. Rồi cái miếng này nó hơi bị dày, giấu lại. He. Đâu có đâu, tôi cũng đâu đến nổi tệ lắm đâu nè. Nào để xếp lại cho nó có lớp lan đàng hoàng rồi. Ok. Mọi người thấy thế nào? Hấp dẫn không nào? Rồi mình tém lại cái này chút xíu, xong mình để mình chụp một cái thumbnail là xong, là vô cùng đẹp đúng không? Lau tay đàng hoàng. Rồi lau bàn luôn không? Có cho lấy cái khăn lau bàn luôn cho nó đẹp. Đây, lau bàn con giấy đi. Bố bạn gì con? Có thịt kho hột vịt đó con ăn nha. Dạ đúng rồi. Rồi. Dạ đúng rồi. Đó. Mọi người thấy quê độ không? Đó, công tình mình làm mấy cái món coi như độc đáo như vậy mà em nó xong cuối cùng em nó bảo là bây giờ là nó sẽ ăn thịt kho hột vịt. Đó. Con trai Quân nữa. Hai cha con phối hợp nó đẹp mắt vậy đây. Và đây là cái món mà Coleman muốn giới thiệu với mọi người đây. Nhớ canh rau muống, nhớ cà dầm tương, mắm tôm đâu mẹ ơi. Đây nó phải đi cùng với em này. Đây còn một cái công đoạn nữa là cái này không đơn giản chút xíu nào nha. Rồi con đã có tỏi bằm rồi, có xong có ớt luôn rồi. Rồi ok. Rồi tỏi bằm ớt luôn. Rồi bắt chanh vô phải không?
À không, đưa mắm tôm vào trước. Mắm tôm Bắc sông Hương. À, nhà mình là bà ngoại là chuyên dùng cái món mắm tôm Bắc sông Hương. Đây. Còn Coleman thì thật sự là Coleman thích cái mắm tôm mà nó nguyên chất hơn. Nhưng mà thôi, ăn ở nhà thì nên như vậy. Tại vì vậy người ta làm, người ta đã đảm bảo vệ sinh rồi. Đó. Thịt kho tàu ngon. Rồi thịt kho tàu ngon quá. Ba cũng thích lắm. Con cứ để đấy. Đây. Đây này em thấy này, em bỏ vào này. Đó, mắm tôm. Ôi ôi cái mùi nó dậy lên. Chết luôn Hoàng Đào ơi. Quá thơm. Quá thơm. Ôi trời ơi. Rồi hết nửa hũ. Nói đùa thế thôi. Ai gọi vậy? Đừng mất. Biết ngay lần đầu này. Rồi đây bây giờ vắt chanh vào nha. Cái này thì các bạn nghĩ là phải vắt chanh vô cho nó có nước, xong rồi mình trộn lên, rồi sau đó mình thử tiếp. Cái này bỏ đâu? Để như đó luôn, để trong cái chén luôn. Rồi nó chén rồi, quậy lên đây. Đó, có ớt bằm, có tỏi, hòa quyện, nhưng mà có một số bạn ngày xưa bạn có làm em nói chuyện vui lắm. Hòa quyện, điệu vậy đó mới vui. Chắc phải cho thêm miếng đường nữa. Chưa, để thử, đếm thử hả? Chính xác, cho thêm một ít đường. Với Coleman thì Coleman thích ăn vậy hơn, nó mặn vậy ăn mới ngon. Nhưng mà với một số bạn thì Coleman nghĩ rằng là nó ngọt dễ ăn hơn. Chắc chanh cái chảy nước miếng. Coi cho ít ớt bằm nữa đi mà. Lát mình để lên, mình trang trí bên trên để cho nó đẹp. Bây giờ là mình đang pha. Và bây giờ Coleman sẽ cho một ít đường vào, không nên quá nhiều nha, nửa muỗng thôi. Cho vào nhiều quá nó ngọt liệm luôn á thì lại hết ngon. Đó. Hấp dẫn không? Quậy rồi, thử miếng lại. Rất là vừa. Thêm một tí chanh nữa thôi là đạt yêu cầu. Ngoài trời bắt đầu mưa rơi. Trời ơi mưa rơi này mà ăn canh chua gì đó gọi là canh rau muống. Canh rau muống chua ha, canh rau muống tôm khô, rồi ăn thịt luộc, cà pháo, mắm tôm còn gì bằng nữa đúng không bà con ơi, bà con cô bác. Rồi bây giờ phải quậy lên chút cho nó nổi cái bọt lên. Đó, mắm tôm là phải quậy lên nha mọi người. Đó. Rồi đây. Bây giờ mình sẽ thêm một tí ớt vào, rồi xong mình chụp một tấm hình để cúng cụ Facebook cụ mát của mình. Quỷ sứ này mệt nó ghê á, làm gì làm mà lúc nào cũng ăn sao, trước khi ăn là cũng phải cúng. Vừa thôi, tại vì hôm nay người nhà mình á rất nhiều người là không ăn được. Đây, mình dạt ra chút xíu cho nó đẹp. Rồi, ok. Như vậy quý vị các bạn thân mến, phần chuẩn bị đã xong ha. Phần chuẩn bị thật ra nó tốn rất nhiều thời gian ha, mọi người nhìn thấy rồi đó. Không đơn giản chút xíu nào luôn. Đó, chỉ có mấy món đơn giản là thịt luộc, cà pháo, mắm tôm, rồi với lại canh thôi, như đó thôi đó, mà coi như là cũng rau toát mồ hôi. Ủa mẹ đưa cái tô của bố ra đây. Thịt kho tàu luôn. Ủa bữa cơm gia đình mà, nhưng mà món đó mình không có làm, món đó bà ngồi bà nội là bà ngoại làm trước rồi. Rồi, để mời bốp vào rồi con bốp ơi, vào sơ cơm con ơi. Đây nè em ơi, mày dẹp giùm ba này đi. Đây. Rồi để chụp tấm hình cho nó đẹp đẽ. Rồi bắt đầu. Rồi mẹ ra đi chồng con đi. Đứng lên ghế chụp lại, đứng lên ghế.
ta đói muốn chết, người ta kết thúc xong người ta ngồi xuống là ai Rồi mẹ vô đi, bạn nào cứ bấm này đấm chung luôn. Tôi tìm cái đường này ở đây. Cái sức này chút xíu thôi. Rồi. Ok không? Yeah, rồi, cảm ơn mọi người. Thôi bây giờ chúng ta bắt đầu ráp luôn. Rồi bóp con ăn cơm phải không? Rồi con ăn cơm. Cho con cái tô bự luôn. Rồi xong. Rồi ba đây chú Hoàng đào 1 tiếng chú Hoàng đào 1 chén, ba 1 chén, mẹ cô Vân 1 chén. Rồi xong. Rồi bóp xơi cơm trước đi. Rồi đó, bạn anh Quân ở nhà gọi là bóp. Thôi còn mình thì đầu tiên mình phải cuốn. Mình là thích cuốn trước 2 cuốn để đầu tiên là cảm ơn sư phụ chị ấy là sư phụ bà xã trước, đúng không? Đó, mình định cái cuốn một cái. Đây, cuốn tướng một cuốn để người ta gọi là nịnh đầm á. Trời ơi, cái này nó xa quá, phải trồn lại. Thôi cứ chuyển sang đây đi cho nó nhà nó gần. Đây, chắc là mọi người vẫn còn nhớ năm xưa có 10 cái cuốn, có 5 cái cuốn mà hết 30 phút. hết 40 phút. Rồi. Cái vụ này mà muốn cuốn loại tôm nữa là cũng khác lắm nè, bữa nè. Đó. Vậy là phải không để rau lên trước. Để tôm lên trước. Mà cái tôm này nó bự quá. Thôi, nói chung tóm lại là mình hôm nay mình không cuốn đẹp đi, mình cuốn được thôi ha. Rồi đây. Rồi bỏ thịt lên. Đâu rồi? Rớt. Đó, đây. Ok, chưa? Cho thêm mấy cái chén, có mấy chén nhỏ rồi. Rồi bây giờ Colorman sẽ cuốn cái cuốn này để cho cô ấy. Rồi cái cuốn mình cuốn nó to thế. Ủa cuốn đây, cuốn tôm thịt mà giống như cuốn bò bía vậy. Vừa mập vừa luôn. Nói đây là tấm lòng, đúng không mọi người? Thôi vậy thôi chứ giờ sao giờ. Rồi ok, đẹp đội hình. Rồi và bây giờ là tới cái cuốn của mình thì hãy xem. Nhưng mà cái cuốn này thì lẽ là phải ăn với mắm tôm đó. Cuốn nó phải cuốn với nước mắm chứ. Vậy thôi mà ai ăn cuốn thì chấm với nước mắm, còn ai ăn cơm thì chấm với mắm tôm, đúng không? Vậy thôi. Đây, kiếm những cái miếng mà nó có Colorman thì Colorman phải lựa những miếng ít mỡ chút xíu, miếng này hơi ít mỡ chút xíu. Đó. Đây, cái miếng này mới ngon nha, đó. Tiếp luôn. Rồi, thêm một miếng nữa, thôi miếng này nhiều quá. Ủa sao? Đây cái miếng sụn. Wow, yeah. Rồi để lên đây. Rồi thêm một em tôm nho nhỏ, bé bé. Có bộ mình cuốn cho mình, sao mình cuốn chất lượng quá vậy ta? Rồi mẹ ra đi mẹ. Rồi đi. Thời lượng đã sắp hết thôi. Thời lượng đã sắp hết, thấy vậy đó. Thôi mình làm có mấy món mà lúc nào cũng khoảng 40 phút vẫn chưa kịp. Đây cái cuốn coi mình đẹp chưa? Yeah. Đó, đỡ đời vậy đó, làm gì cho chính mình là mình làm đẹp lắm. Mà làm cho người ấy là mình làm luôn. Thôi mình giao bên đây luôn đi. Rồi. Ok. Rồi, 2 cuốn. Sợ bị hâm. Rồi, thôi, giờ Colorman làm ăn cơm đi. Ăn cơm với lại thử canh. Đây, xí cơm nha.
Nên ăn cơm rất là ít, chủ yếu là ăn đồ ăn. Đó, đây nè. Đây mời Lady ăn và cho một ít cảm nhận. Rồi còn bây giờ thì mình quậy này lên một xíu. Đây lấy mấy cái chén nhỏ luôn, giờ múc ra. Đây mình múc mà đi. Đây mình múc về cho nó nhìn nó hoành tráng. Đây, màu. Đó, nó phải nghe múc như vậy, nó mới quay nó mới đẹp được. Vậy đây đó, khổ tâm lắm. Đây. Rồi cái đó của ba đi. Đây cái này ít. Rồi của mẹ. Chưa? Rồi. Cho một ít ớt vào. Rồi, đã ổn rồi đó. Bây giờ Coleman sẽ ăn thử cho mọi người xem nha. Mọi người thích thấy Coleman nấu, nhưng mà Coleman nghĩ rằng một số bạn thích thấy Coleman ăn hơn. Đây là một cái miếng thịt khá mỏng và có cái cục sùng ở đầu. Ngon đó. Ba cắt á. Đây ba cắt. Không phải ba nhưng mà ba cắt. ba nấu luôn, ba nấu nước. Chấm này là con. Đây tiếp tục miếng nữa. Ngon quá. Đúng là chấm vô cái chén này luôn. Trong nhà không. Chấm vô cái chén lớn nhà ăn nó mới đã. Cà pháo. Bởi vì những cái món này là những món ngậm ngùi khó quên. Bởi vì hai câu thơ đó là bất hủ là vì vậy đó. Đây phải làm kẹp những miếng ớt này ăn mới ngon nè. Cái miếng gà. Chắc hết rồi ha. Để qua clip mới à? Vì nguyên tắc phút thứ 40 là tự động máy sẽ ngắt. Chính vì vậy cho nên bây giờ comment xem tiếp tục thử món. Tiếp tục thử canh một chút xíu. Đây là món thứ hai. Yeah. Đây. Về vấn đề thời lượng sắp hết. Ăn vội. Còn 1 phút nữa. Bây giờ bạn thân mến, như vậy là ngày hôm nay thì Coleman đã chạy đua với thời gian trong vòng đúng 40 phút, đã hoàn thành mấy món là món thịt luộc, cà pháo mắm tôm và món rau muống, canh chua rau muống tôm khô. Ok, cảm ơn mọi người nhớ đón xem nhé. Cơm Nhà TV sẽ trở lại nhé. Thôi bây giờ là cảm ơn bà xã, cảm ơn Xuồng bà xã và cảm ơn khách mời anh Quân, cảm ơn Hoàng Đào. Vừa đúng luôn.